Hôm nay giới thiệu các bạn một cái bộ micro không dây đến từ một thương hiệu quá nổi tiếng của Mỹ rồi, đó là Shure. Model của cái đầu thu là XLX4 và model của cái micro là Beta 87A nha. Combo này chúng ta hát karaoke phải nói là rất là trong trẻo mượt mà. Cái tiếng của nó không có bị hấu, mà chúng ta để xa nó rất là hút. Và đặc biệt các bạn đi xa khoảng 10 mét chúng ta vẫn hát được, nó không có bị thiếu sóng hay là mất sóng nha. Con này thì cái thiết kế nó nhỏ gọn thôi. Đây là cái mic. Đây, mình để cái alo. Đây, mình để cách xa luôn. Cách xa khoảng 10, cách xa cái miệng mình khoảng 10 cm. Vẫn alo tốt. Alo. Đó. Alo. Thì cái micro này là một cái nha, thì chúng ta có thể mua hai cái để chơi, nhưng mà bên mình thì chỉ có một cái này, thì một cái micro đi theo thôi nha. Shure XLX4, con này thì cũng nổi tiếng lắm rồi. Còn cái micro Beta 87A này cũng rất là nổi tiếng. Chúng ta cũng có thể mua cái micro khác mà nó cùng cái tần số này thì chơi được thôi. Về cái xuất xứ của cái này, đây là một thương hiệu Mỹ nha, còn mấy dòng sau này thì made in China, nhưng mà bao các bạn hàng chính hãng, không đúng trả lại cho mình đền tiền luôn. Rồi bây giờ mình thử hát các bạn nha. Thì cái chất giọng của mình thì nó không có được hay ra lắm, nhưng mà thôi kệ, cứ hát luôn. Thật là cao gió lên kín đào, nhà anh cuối con đường ngòi ô vẫn thưa đèn gió thắm, gió lùa vào thường đêm. Tuổi em cũng như hoa mới nở và người thầm mong được đưa đón trong xa. Anh còn chẳng hay hỏi xanh đèn nơi chưa dứt, nên lần đắng con chuyến đôi ta đứa đầu trong cuối sông, bao nhiêu cách trở mình em thôi. Đôi thấy lòng mình băn khoăn, biết ngỏ lời cùng ai, nghĩ đôi cầm đi hỏi. Chiều nào pháo bay đầy trường ngõ, và từ thơ ngây dáng hoa đi lấy chồng. Quen bóng bây giờ buồn tên, mỗi khi chiều gần xuống thấy lòng mình ngẩn ngơ. Ngày xưa tiếng sao mình không ngỏ, để rồi chiều nay mình đâu thấy cô đơn. Ba kia bây giờ đóng thuyền rồi, nó còn gì đâu nữa, thôi đành hẹn trong mơ. Rồi, mình hát sơ một đoạn vậy thôi nha. Các bạn có nhu cầu hãy liên hệ với mình. Và cái mic Shure này có cái giá là 11 triệu cả bộ, là mic và đầu thu.